chị em đây. Tình yêu nào đang theo dõi livestream thì chấm cho ra một cái chấm bài đi cả nhà ơi. Hôm nay ngày 1 đầu tháng Giang miễn phí ship giảm giá cho tất cả các chị em mọi người nhé. Mẹ nào đang theo dõi livestream thì chấm cho ra một cái chấm để Giang nhìn thấy mọi người nhá mọi người ơi. Hôm nay bên nhà Giang tiếp tục giảm giá miễn phí ship cho tất cả các chị em. Chị em nào đang theo dõi livestream thì chấm bài và tương tác bài của Giang đi ạ. Giảm giá miễn phí ship đầu like lấy lộc đầu tháng mọi người nhá. Bên nhà Giang lấy lộc đầu tháng miễn ship cho tất cả các chị em đây. Free ship cho tất cả các tình yêu nào đặt hàng trên like mọi người này. Free ship cho tất cả các tình yêu nào đặt hàng trên like. Mẹ nào đang theo dõi livestream thì chấm bài và tương tác bài của Giang nhá mọi người nhé. Tình yêu nào đang theo dõi livestream thì chấm bài và tương tác bài của em Giang với cả nhà ơi. Tình yêu nào đang theo dõi livestream thì chấm bài và tương tác bài của Giang với ạ. Bên nhà Giang ngày hôm nay tiếp tục giảm giá miễn ship cho tất cả các chị em. Miễn phí ship cho hàng lấy lộc đầu tháng xả hạt ốc chó, hạt hành nhân và hạt mắc ca mọi người nhá. Hạt ốc chó, hạt hành nhân và hạt mắc ca. Siêu khỏe, siêu ngon, không lấy tiền mọi người luôn. Mẹ nào đang theo dõi thì chấm tương tác bài của em Giang với cả nhà ơi. Mẹ nào đang theo dõi livestream thì chấm cho ra một cái chấm nhé.